sảnh nha. Tí chị về. Tí chị về. Tối thì tao về sang lấy không được. Đi học về xe học rồi à? Đâu học nữa. Thế con dắt từ đâu về? Ở trường. Ở trường về luôn à? Ôi muộn thế này mới về đến đây. Bạn đạp rơi ốc rồi à? Thế để một tí cô sửa cho nhá. Cô sửa một tí xong là đi về. Có xe để về. Cô ơi, cái này xe của con thùng cũng hơi to đấy. Cô vá cho thôi nhá. Vâng. Cô cũng không có xăm thay bây giờ. Đi học về muộn thế này còn dắt xe chắc đói lắm rồi phải không? Hay là lấy ăn cơm không? Cô lấy cơm cho. Về nhà mẹ ăn à? Cháu về nhà mẹ An thôi ạ. Thế về nhà mẹ ăn thì lại đói quá. Cô làm sắp xong rồi, chịu khó một tí nhá. Vâng. Nhà con còn xa không? Không, không sao đấy. Thế chắc ông sao đến nhà rồi đúng không?
Bàn đạp này của con gen hỏng rồi, cô lắp tạm cho con đi về ăn cơm. Hôm nào về tiết 4 thì vào đây cô sửa lại cho nhá. Hôm nào đi học sớm vào đây cô sửa cho. Bây giờ muộn quá rồi. Cô lắp tạm. Xong bây giờ cô bơm nữa là xong. Đấy, được rồi. Đấy, được rồi con ạ. Cháu còn bằng 5.000. Cô lấy ngày mai cháu bảo bố mẹ cháu trả thêm. À thôi cô không lấy tiền đâu. Tiền này con cứ để con ăn sáng đi học nhá. Vâng, cháu cảm ơn. Không cần đâu. Cô sửa cho một tí thôi. Về. Cho con đi học ơi. Về cẩn thận nhá. Vâng. Đi cẩn thận nhá.
chai mà xương nhiệt tào tảng cứ đút vào đấy